Quy u a n âm cứu thế. Đầu cuối lại quan âm cứu thế. Xin Phật Ngài phổ tế mười phương. Chúng sanh tai họa đa ương. Phật bà thị hiện tìm đường cứu nguy. Quán tự tại hằng trì tâm niệm. Bồ Tát Ngài kính niệm trong lòng. Tịnh cho sắc bất thị không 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 sắc tướng nán lòng như như. Nhờ ánh đuốc đại từ bác nhã, giúp chúng sanh nương đã tu hành. Không còn tranh chấp lợi danh, chỉ vô sở đắc chỉ hành độ tha. Chúng sanh nguyện Phật bà cứu cảnh, ngàn dư muôn bá tánh khổ sầu. Say mê phàm trực chìm sâu, chúng con sám hối từ lâu khẩn nguyện lạy quan âm cõi tiên hạ giới. Cứu hồng trần sắp hỡi rụi tàn, nếu ngài bỏ chúng thành than lửa đầu bốc cháy ngổn ngang khắp trời. Cơ tận diệt ở nơi trời định, tại chúng sanh không kính nguyện thể, hiền lành đạo đức bỏ bê, quên ân bội nghĩa say mê của tài. Nay đến lúc thượng lai trừng trị, không chịu lo bố thí tu hiền, lớp thì bệnh tật triền miên, đói đau rách dưới của tiền trắng tay, nạn ách trời mấy ai tránh khỏi. Lệ mười phương sáng chói phóng hào, chúng sanh lận đận lao đao lại cầu Phật tưới tắt mau lửa trần, bầu tịnh bình oai thần Bồ Tát. Nước cam lổ như thác suối tràn, mới mong cứu được trần gian. Mẹ ơi con lại muôn ngàn van xin, quỳ chiêm bái cung nghinh Bồ Tát. Trần gian nay hoại nát không còn, không ai giữ tấm lòng son. Hiếu trung hiền hậu làm con thảo đền, chúng con nguyện dựng nền gương sáng, tu làm người xứng đáng sau này. Lại cầu bốn phía đông tây. Nam cùng bắc được đủ đầy đức ân, nhờ Bồ tát hiện thân cứu kiếp, luật oai thần mới kịp nguồn này. Trời sai binh tướng bùa vây, hướng nào cũng có phân thây yêu tà, đồng lại bái Phật Bà xóa tội. Chắc chúng sanh biết lỗi cũng nhiều, lo tạo phước đức nghiệp tiêu. Nếu còn tu đạo chắc siêu phàm trần, con nguyện lạy hương dân cúng Phật, lo tu thiền tịnh thất rửa lòng, hành theo bát nhã tâm không duyên may Phật độ thoát vòng trầm luân, tâm thanh tịnh cúng dâng Phật tổ. Chúng con này giác ngộ theo ngài, nợ trần nguyện trả không vay. Không quyền danh lợi thọ lai pháp màu, tịnh vô nhất tìm sâu lý pháp. Đạt ba, la thuận hạp cơ trời, mật đa tia sáng khắp nơi. Thọ tưởng hành thức như lời Phật dân. Quỳ sám hối lòng hằng nhất một, vẹt vô minh thấu tột sáng ngời vô sắc vô thọ tưởng thành thơi. Vụ nhãn tỷ thiệt tuyệt vời thâm sâu, nay chúng con dập đầu tạ tội. Xin Phật tha nhàn dối tu hành, nguyện tu đạt quả thành danh. Bùn nhơ lấm trực biến thành ao sen, nguyện hỷ xả chui rèn trí tuệ. Ngồi tham thiền kinh kệ nhẹ nhàng, rũ xong lớp áo trần gian. Tử bi theo Phật Tây Phang phản hồi, còn nguyện theo Phật, tu đạo bồ đề sớm cầu siêu thoát, tránh khổ trầm luân, quay về bờ giác. Tâm tịnh ý thân, hằng trì kinh sám, gội rửa bợn nhơ. Sạch ngần trong trắng, tâm thường thanh tịnh, không chút não phiền, lánh xa bụi cát. Lòng vẫn như như, hằng tìm đường khổ, nói dấu Phật ngài. Tử bi hóa độ, đạt pháp cao siêu. Phật thường nhắc nhở, muốn tu đạt quả. Há sợ hiểm nguy đại hùng vững chắc, trọn vẹn đức tin, nghiệp quan nhiều đời, cũng được nhàn nhẹ, do mình dùng trí. Chớ có nguyện cầu, muốn được đức phước, không phải lệ bái, hay cầu xin được, mà chính mình làm. Những điều phước đức, trọn vẹn như lời, thì mình được quả, trên. Nam mô mười phương Phật chứng minh, ba lần.